Gần cả chục món ăn đặc biệt ở thành phố Tokyo, Nhật Bản. Mọi người đã thử qua chưa? Nhân dịp ngày hôm nay, mời mọi người cùng Khoai đi khám phá thành phố Tokyo và chúng ta sẽ cùng nhau tìm những món ăn độc, lạ, ngon. Có những món rất cầu kỳ nhưng mà cũng có những món đơn giản đến khó tin. Hy vọng clip này sẽ giới thiệu với mọi người một góc nhìn mới về ẩm thực Nhật Bản. Và nếu có đi du lịch Nhật Bản thì nhớ ghé qua và thử những món ăn ngon này nha. Mình là Khoai lang thang, chúc mọi người có clip thiệt vui. Thành phố Aomori ngày hôm trước. Trả phòng khách sạn ở Aomori, Khoai sẽ cùng nhau đi ra ngoài bến tàu Shinkansen để mình bắt tàu đi Tokyo. Và đây chính là bữa ăn sáng của nguyên nhóm, cơm nắm rong biển như vậy thì Khoai thích nhất là cái nhân sò điệp á, tại con sò điệp ở trong nó cũng mập dữ lắm luôn. Và đây chính là nhân vật chính của chúng ta ngày hôm nay, tàu Shinkansen cao tốc rất là nhanh. Giờ mình sẽ cùng nhau lên tàu, cất hành lý và cùng nhau nằm khoảng tầm hơn 3 tiếng đồng hồ sẽ đi được 700 cây số tới Tokyo liền. Giá vé đi tàu này thì thường nó mắc tương đương với vé máy bay luôn. Cho nên nếu mọi người đi nhiều thì mọi người nhớ mua cái vé tàu trọn gói của hãng JR thì có cái vé đó rồi thì mọi người đi sẽ không có tốn phí thêm nữa. Thiệt ra là cái vé của hãng JR này bán cũng mắc lắm nha, dành riêng cho khách du lịch, cho nên là mọi người cứ cân đo đong đếm tài chính xem cái phương án nó phù hợp. Mình tìm hiểu rồi mình đi. Đi Nhật rồi Khoai mới thấy là phục vụ bên Nhật dễ thương thiệt sự. Mấy bạn nhân viên á, lúc nào nói chuyện giọng cũng trong trẻo, cao, nghe nó cứ kiểu bị dễ thương á. Vì thời gian đi tàu cũng nhanh, hơn 3 tiếng là tới Tokyo rồi, cho nên Khoai cũng không có ăn uống gì trên tàu hết. Thôi mình để dành bụng để mình tới Tokyo mình ăn nhiều món ăn ngon hơn. Và Tokyo đón Khoai bằng một cái buổi chiều kiểu cảm giác rất là thoải mái, dễ chịu, nắng đẹp, trời đẹp và mọi thứ nó đều nhẹ nhàng. Giờ thì Khoai đang háo hức để được ăn những cái đặc sản của Tokyo. Cái khách sạn này tự check-in luôn mọi người. Họ chỉ có 2 cái iPad, xong rồi mình nhận thông tin phòng các thứ của mình qua email và mình nhập những cái đó vô. Xong rồi sẽ ngồi đây tự check-in. Mấy anh em đang ngồi mò mẫm. Nó chỉ có một cái khu vực như vậy, xong đi vô trong kia sẽ đi lên trên phòng của mình. Phòng của Khoa với mấy đứa nhỏ ngày hôm nay là một cái căn hộ nho nhỏ xinh xinh thôi. Phòng chúng ta có tủ lạnh, có bếp, có lò vi sóng, có nồi cơm điện. Nhưng mà giường lớn không? Đủ 3 anh em ngủ không? Thôi cũng được. Nhìn phòng tí hon thiệt sự luôn á. Đúng kiểu đất chật người đông. Có mùi gì thơm. Có máy giặt nhỏ nhỏ. Lúc nào trong đây cũng sẽ có cái bồn ngâm. Ủa rồi nhà vệ sinh mình ở chỗ khác nữa. Nhà vệ sinh lúc nào ở bên Nhật thì mọi người cũng sẽ nhìn thấy. Người ta có mấy cái nút rửa mông tự động và nó có sưởi mông. Trời lạnh mình ngồi lên thì mình sẽ thấy rất là ấm áp. Đây là tiêu chuẩn rồi, mọi người đặt khách sạn mà rẻ tiền hay là mắc tiền thì cũng sẽ có bồn vệ sinh thông minh và tự động như vậy hết. Hi, chào buổi sáng tất cả mọi người, mình là Khoai, chào mừng các bạn đến với kênh Khoai lang thang. Khoai đang đi dọc một cái con sông nhỏ, một con kênh nhỏ. Nước rất là trong và thời tiết hôm nay rất là kiểu dễ chịu, khoảng 11-12 độ C. Nhưng mà bị cái là không có nắng, trời nó cứ mây ui. Nhưng mà thôi, tích cực là trời không mưa là được. Bây giờ thì Khoa sẽ đi ăn một món ăn buổi sáng thường được bán mở cửa vào lúc 10 giờ rưỡi sáng. Nhưng đối với Khoa 10 giờ rưỡi sáng đã là buổi sáng rồi. Và món đó chính là món lươn nướng của người Nhật. Ở phía trước mặt Khoa đây thôi, mọi người đi cùng Khoa nhé. Hôm nay không có nhiều người xếp hàng lắm vì hôm nay là ngày cuối tuần, ngày Chủ nhật. Hello. This one. Yes, and Okay. one. Round. Yeah. Okay. Can I use my camera? Of course. Thank you so much. Arigatou gozaimasu. Where are you eating? Yeah. Where are you eating? So we eat here. We eat here? You can use our space. That's Okay. no service or Yes. no drink. Okay. Are you okay? Yeah, Yes. okay. Arigatou. Số đợi của Khoai là số 91 và mình sẽ phải đợi khoảng tầm 10-15 phút. Phía bên đây mọi người sẽ thấy ảnh có một cái thố, đây là lươn còn sống. Đây là lươn nước ngọt nha mọi người. Và đã được xẻ thịt rồi. Lươn sẽ được xẻ thịt ra và hấp ở trong đó, có một cái lò hấp này. Sau khi hấp chín một phần thì đem ra và nướng lại cho nó tỏa mùi thơm. Hấp chính là làm chín lươn và làm cho lươn giữ được độ ẩm. Khi mà nướng lại thì sẽ làm cái vỏ bên ngoài cháy xém và nó tạo ra cái mùi thơm đặc biệt ở nhiệt độ cao. Lươn có 2 loại, một loại là nướng với muối, một loại là nướng với lại cái sốt tương ngọt.
食1と中1入ります。 Thật ra mình chỉ cần kêu cái phần này là vừa đó. How many chopsticks do you want? 3 Three. Three. Yes. Okay. Chị nói chị dẫn cho mình qua cái chỗ này có thể ngồi ăn. Oh, Please come in. thank you so much. Có một cái phòng ăn nhỏ nhỏ ở đây. On weekday, weekend, and holidays, we are closing. Oh, Sorry. oh Please. so we so lucky today. Yeah, have fun. Thank you so much. Enjoy. Thank Your trash. Yeah. はい、どうぞ。 Arigatou gozaimasu. Thank you so much. Thank you so much. Bye bye. Cái phòng ăn này cô nói là chỉ mở cửa vào những ngày trong tuần, cuối tuần và ngày lễ đóng cửa. Và ngày hôm nay là chủ nhật. Nhưng mà cô thấy có thể là phải cầm máy quay, cho nên là cô ưu ái nên là được vô trong đây ngồi. Giờ thì mình sẽ lại thử tài tách đũa. Hơi méo một xíu, nhiều hơn không sao. Ở đây Khoai có kêu 2 phần, một cái hộp bento là cơm lương. Ôi còn nóng hổi. Một bên là lương nướng muối, một bên là lương nướng với lại cái sốt tương ngọt. Phía bên đây là Khoai kêu một cái xiên lẻ. Vì sao mà mình kêu như vậy? Tại vì đơn giản là mấy anh em nghĩ là sẽ còn đi ăn nhiều món khác nữa. Nếu kêu 2 cái hộp toàn cơm không thì ăn nhiều khi ăn không hết. Trời ơi, thơm lắm mấy đứa ơi. Thơm thật sự luôn. Và lương được nướng cháy xém. Ở đây thì có một cái lớp sốt, nhìn nó óng ánh. Khoa sẽ dỡ cái miếng ni lông này ra nha. Chắc là để như vậy để cho nó đừng có bị dính cái sốt của cái miếng dưới. Ui, khói bốc lên cao. Ở phía dưới mọi người thấy có rất là nhiều cơm không? 2 miếng lương bự chà bá lửa. Ở đây cũng là 2 miếng. Tổng cộng là 4 miếng lương, cộng 2 miếng này là 6 miếng lương. Cô kêu là khi ăn thì chúng ta chỉ cần có nước tương cộng với lại cái wasabi là đủ gia vị rồi, không cần phải nêm thêm quá nhiều. Đây là phần đầu lương, đây là phần đuôi lương. Con lương đã được xẻ thịt và lấy cái phần xương ra rất là kỹ luôn á. Cái phía da lương mọi người sẽ thấy nó rộp lên và nó cháy xém. Thơm. Lương có vị béo và nó giống như nó tan trong miệng mình vậy á. Sát cái vỏ lương là một cái lớp mỡ lương và Khoai cảm nhận rõ được cái vị béo của lương luôn á. Mình sẽ bỏ một xíu wasabi lên. Đáng lẽ cái này cô phải cho cái muỗng ha, lương mềm lắm nên gấp lên, Khoai sợ nó đứt làm hai. Nước tương mặn mặn thêm wasabi nồng nồng. Mà lương này ngon quá, nó béo. Mà thật sự là khi mà nướng với lửa than nóng như vậy, thịt lương nó rất là thơm. Rồi sao? Nhìn nó mềm quá ha. Sợ rớt quá, muốn tới nơi. Sợ nó muốn đứt ra nè. Chấm miếng wasabi với nước tương ở đây. Nó không có tanh luôn á. Béo ngọt. Nè, chấm vô, bỏ lên cơm. Ôi, cái gạo này rất là dẻo. Nhiều khi Khoa thấy nguyên liệu đã ngon rồi thì mình chỉ cần chế biến một cách đơn giản thì nó cũng xuất sắc luôn á. Đâu, thử thách kéo ra không bị đứt. Đừng đừng mà. Rồi xong luôn. Sao nãy người ta kéo hay quá vậy ta? Cái này thì không cần chấm vì nó đã có cái sốt ở phía trên rồi, mình chỉ cần ăn thôi. Mời mọi người ăn chung với Khoa nha. Gắp chung với cơm. Wow. Lương có tẩm sốt có cái vị ngọt của sốt rõ ràng. Sốt này làm từ nước tương nè, tương miso nè, rượu sake nè. Người ta sẽ nấu chung với đường nữa cho nó kẹo lại một chút. Ngon thiệt. Nhưng mà rất tiếc hết rồi. Mình chưa ăn xong món này là mình tính ăn món khác. Ăn món gì tiếp giờ? Ăn sushi không? Omakase. Omakase. Ở bên Nhật có rất là nhiều nhà hàng omakase, nhưng mà ngày hôm nay là chủ nhật thì thường những nhà hàng đó cũng đóng cửa. Nên nếu mà đi qua Nhật nha, mà mình đã lên kế hoạch đi ăn những cái tiệm nổi tiếng thì né ngày chủ nhật ra, để thường phần lớn những tiệm đó sẽ nghỉ ngày chủ nhật. Hi. Oh, thank you. Arigatou gozaimasu. Thank you so much.
Yeah, it's so oily. Thank you. Yes, arigato. 美味しかった。 Yes, oily. 美味しい。 Yes, arigatou gozaimasu. ありがとうございます。 Thank you so much. どうぞ。ありがとうございます。 Bye bye. Mọi người trong tiệm rất là dễ thương và có thể nói được một ít tiếng Anh đó, cho nên là nếu mà mình tới đây du lịch thì cũng dễ. Dọc những cái con kênh này chính là hai cái hàng hoa anh đào. Mấy trăm con luôn á. Ui, nhiều quá nè. Trời Mọi người coi cái hồ này nhiều cá lắm, nó lật cái mình nó ánh luôn kìa. Món ăn tiếp theo mà Khoai nghĩ là mình nên thử ở Nhật Bản đó chính là đi vào cửa hàng tiện lợi mua. Mình đang ở trong cửa hàng tiện lợi và thường cái món đó nó sẽ được xếp chung với lại cơm hoặc là bên chỗ người ta bán đậu hũ rồi đó. Đúng rồi. Thank you so much. Món ăn ngày hôm nay của chúng ta mang tên là đậu natto. Một trong những cái món mà ai mà ghiền thì sẽ ăn được, còn ai mà không ghiền thì sẽ không ăn được. Giống như sầu riêng hoặc là mắm tôm mọi người. Vì nó có mùi đặc biệt mà người ta kêu là vị rất là ngon. Giờ thì Khoa sẽ mở ra một cái phần như vậy ở trong siêu thị. Người ta bán bao nhiêu tiền em? 218. 218 là khoảng tầm 40.000 tiền Việt Nam mình. Một cái combo như vậy. Ủa? Gồm 3 hộp. Ta-da. Ủa? Để cái sốt vào một bên rồi để cái mù tạt vàng vào một bên. Giờ mình sẽ gỡ cái ni lông bọc cái tô ra, gỡ ra. Mọi người sẽ thấy nó nhớt nhớt không? Và khi mở ra mình sẽ thấy có một mùi hương đặc biệt. Ô là trời ơi, nó như một mớ mạng nhện luôn. Kéo dài lắm luôn mà nó không đứt. Đã đứt. Natto là đậu tương, đậu nành đã được lên men và cái protein trong đậu đã được enzyme biến đổi, tách nhỏ ra thành từng cái amino acid nhỏ nhỏ để mình có thể dễ hấp thu. Cách ăn đó là đầu tiên là mình nhìn thấy vậy đúng không? Mình sẽ quậy theo một vòng thôi, quậy nhẹ, từ từ cho nó tách rời ra. Sau khi rời ra thì mình sẽ tăng tốc độ lên và mình sẽ quậy khoảng tầm 50 vòng như vậy. Càng quậy thì đậu nó sẽ càng Ra nhớt. đúng rồi, nó sẽ càng nhớt hơn và nó sẽ càng ngon hơn. Đó, khi mà càng quậy thì mọi người sẽ thấy là nó càng nhớt nhiều hơn. Cảm giác là cái nhớt này nó kết dính lại thành một cái màu trắng trắng. Wow, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Khi mà mình khuấy thì cái phần lớp vỏ nhờn bên ngoài nó sẽ bọc lấy từng cái hột đậu và mọi người sẽ thấy nó trắng hơn. Người ta kêu là độ nhớt này nó càng nhiều thì cái natto của mình càng ngon. Cái mùi thì Khoai thấy cũng không khó chịu lắm đâu. Nó giống như là cái mùi bột đậu nành nhưng mà nó lại thêm thoang thoảng cái mùi cơm bị thiêu. Cái này là vẫn chưa trộn nước sốt nha mọi người. Mình chỉ mới khuấy lên thôi. Ăn cái này ngại nhất á là ví dụ mình đang ăn dưới trời gió là nó phập lại dính hết mặt mình luôn. Nên mọi người ăn cái này là phải kiếm chỗ kín đáo ít gió để ăn. Nó cũng kéo dây như em mà. Tức quá. Nó dây mà nó kéo dài á. Nó bùi nhớt nhưng mà có một cái vị nhẫn nhẹ nhẹ. Cái đậu này nhớt một cách xuất sắc luôn á. Mọi người có bao giờ ăn hột sầu riêng chưa? Ví dụ đậu bắp nhớt 5 điểm thì cái này nhớt 10 điểm, gấp đôi đậu bắp luôn á. Mà càng nhai càng thấy nhớt. Thật sự thì cái mùi của nó cũng không phải là quá khó chịu, tại vì Khoai nghĩ là so với mắm hoặc là sầu riêng thì cái mùi này nó cũng hơi nhẹ thoang thoảng thôi. Nó chỉ là có cái mùi nó giống như là cái mùi hắc của cơm nguội mình để qua đêm á, thì nó hơi khó chịu một chút, nhưng mà ăn nhiều thì chắc là cũng sẽ quen. Ok. Cái này dính miệng luôn rồi, có khăn giấy không mấy đứa? Cuốn miệng. Rồi xong rớt cái đũa, chỉ có 2 đôi đũa thôi. Chứ giờ ơi lấy khăn giấy bôi mà nó vẫn bay giống như tơ nhện vậy á. Giờ thì Khoai sẽ bỏ cái sốt và cái mù tạt vàng vô và trộn lên để ăn. Khi mà đổ sốt lên thì nó lỏng hơn, mọi người nhìn nè. Thì dễ ăn hơn rất nhiều. Nó có cái vị mặn ngọt của sốt, rồi cái hăng của mù tạt nó lấn át đi cái mùi của đậu lúc nãy. Món này người ta quan niệm là rất tốt cho sức khỏe, cái enzyme á.
nó phân giải protein ra thành những cái acetamin nhỏ hơn để cơ thể mình rất là dễ hấp thu, và nó tạo cho cái vị ngon để lưỡi mình có thể cảm nhận được một cái vị khác hơn so với vị đậu nành bình thường. Khoai nghĩ là Khoai cần nhiều thời gian hơn để ăn món này á, tại khi mình ăn đều đều hàng ngày thì mình sẽ quen với cái hương vị của nó rồi mình mới bắt đầu ghiền được. Sau khi ăn đậu natto xong thì Khoai nghĩ là mình cần làm cái gì đó để cho nó mất cái mùi đậu natto trong miệng của mình đi. Bây giờ hiện tại đã là 12 giờ mấy trưa và thời tiết ngày hôm nay mọi người có thể nhìn thấy mưa lâm râm, ai cũng cầm theo dù hết. Cái con đường mà Khoai đang đi á, người ta đi bộ nhiều lắm, đông nghẹt người luôn. Bên tay trái, chính xác cái chỗ xếp hàng dài thòn đây. Khoai sẽ đứng ở đây xếp hàng. Và trước Khoai đang có khoảng mười mấy người đang xếp. Ở trước tiệm người ta có một cái menu và có một cái chủ tiệm đang đứng ở đây chào mọi người. Đây, hello. Hello bạn nhân viên có 8 chân. Hello. Menu thì sẽ gồm có nhiều combo khác nhau. Combo bình thường ở bên đây sẽ chỉ gồm 3 cái phần ăn kèm. Còn bên đây thì có kèm theo nước thì thêm khoảng 300 yên. Còn phía dưới đây thì kèm theo nước uống lúa mạch. Two people. Yeah. Sẽ có một bạn đến hỏi mình đi bao nhiêu người để bạn xếp bàn. Và mọi người xem cái hàng của chúng ta nó nằm ở dưới cầu thang đây. Hổm rày mọi người có nhìn thấy là hầu như quán nào Khoai ăn bên Nhật cũng đều phải xếp hàng không? Mình xếp hàng từ lúc quán chưa mở cửa cho tới khi quán sắp đóng cửa vẫn phải đứng xếp hàng. Một phần là do mấy anh em Khoai toàn là lựa mấy quán nổi tiếng hoặc là mấy quán mà ngon để mà đi ăn á. Tại lâu lâu mới qua Nhật một lần. Thôi chịu khó một chút, lâu lâu mình đi du lịch mà. Yes. Ok, thank you. Còn phía trước Khoai khoảng 4 khách nữa là sẽ tới lượt Khoai. Cái hàng phía sau Khoai nó đã dài trở lại. Ôi là trời, chúng ta sẽ là những vị khách sắp tới. Hồi hộp quá. Khi cánh cửa này mở ra sẽ là lúc Khoai được vô trong ngồi ăn. Có một điều hơi kỳ á, là trước cửa của... Thứ nhất là nhà hàng nằm ở dưới tầng hầm. Nhưng mà ở phía trước cửa vô nhà hàng mọi người nhìn, người ta để quá trời luôn. Khăn giấy rồi nước ngọt rồi các vật dụng bao ni lông rồi mọi thứ người ta để đóng ở phía trước cửa. Đây. Oh, yes. Wow, ở trong đây chỉ có khoảng, thank you. Trong đây mọi người sẽ nhìn thấy chỉ có khoảng 13-14 chỗ gì đó cho khách ngồi thôi. 2 cái bàn và một cái những cái quầy ở trong quầy bar bên kia. Khói rất là nhiều, mờ mịt luôn. Và ở đây có dọn ra 3 cái bếp, có một miếng đá ở phía trên để mà mình hồi nướng được cái thịt của mình. Giờ thì Khoai đã hiểu tại sao phải chờ lâu. Tại vì không gian quán có hạn. Oh, it's mine. Thank you so much. Cái chén cơm thêm là được miễn phí. Cho nên là mình ăn thêm cơm thì mình có thể gọi. Cái phần của Khoai là phần bự cho nên có tới 2 miếng. Nhưng mà nó không hấp dẫn bằng cái phần của em Khoai. Em Khoai bên đây là phần dừa là miếng rưỡi, còn phần nhỏ là có 1 miếng thôi. 3 anh em kêu 3 phần để xem sự khác nhau ra sao. Có một chén súp miso, ăn tráng miệng bằng cái bánh mochi, có trứng cá tuyết, cải bào và đồ chua, cũng như là cái này là khoai mỡ người ta nghiền ra cộng với một xíu wasabi ở trên đó mọi người. Giờ mình sẽ ăn bằng cách mình sẽ lấy một đôi đũa, 2 đôi khác nhau, một đôi để ăn thịt đã chín và một đôi để nướng. Thịt bò vẫn chưa có chín 100%. Đó là lý do người ta kêu là mình ăn mình gấp cái thịt này ra, mình để lên trên cái chảo này, để lên, xong mình để lên. Thường cái món tonkatsu này mọi người sẽ thấy làm từ thịt heo, thân heo người ta đập dập cho nó mỏng ra, xong rồi lăn với lại bột, xong rồi vụn bánh mì chiên xù, chiên giòn lên. Nhưng mà ở Nhật Bản người ta cũng có phổ biến cái món này làm từ thịt bò, thân thịt bò. Mọi người nhìn miếng bò nè, nó có cả những cái thớ mỡ, thớ thịt xen lẫn nhau. Thì những miếng bò như vậy báo hiệu cho chúng ta biết là nó rất mềm và nướng lên nó cháy xém, nó sẽ thơm lắm. Mình nướng cho vừa thôi, nướng mà nó bị chín thịt quá thì nó dở mất. Khoai chở nha.
Như vậy là đã vừa ăn. Một loại sốt có vị chua và có hương mè nhiều hơn, còn một loại thì chỉ là nước tương và giấm thôi. Thì tùy với sở thích. Khoai thích cái vị béo béo một chút thì Khoai sẽ dùng cái sốt này chấm vô. Đừng có chấm vào trong cái phần vỏ, tại phần vỏ nó dính sốt nó sẽ bị mềm mất. Để lên trên chén cơm. Cái đũa nướng này để vào một bên, ăn một đôi đũa khác. Ở trong thì Khoai vừa mới áp chảo, nó vẫn còn mọng nước. Thịt mềm, bên ngoài thì giòn rụm, béo. Có thể dễ dàng cắn làm 2 miếng thịt ra, nó vẫn còn màu đỏ ở trong. Cái sốt chấm thịt nó thơm thơm mùi mè, có vị chua chua, kích thích vị giác lắm luôn á. Nhìn ngon quá, hấp dẫn quá. Thịt cháy xém, vỏ ngoài thì vàng rượm. Một xíu wasabi để lên trên. Thịt nó giống như là mềm tan trong miệng. Lớp bột bên ngoài không quá dày. Khi mà ăn chung với cơm á, thì Khoai cảm giác cái độ béo của thịt bò kết hợp chung với lại cơm, ăn thêm một xíu độ chua. Thật sự mà nói, bữa trưa này rất là đầy đủ chất dinh dưỡng. Trứng cá tuyết, mọi người sẽ thấy món này rất là phổ biến ở Nhật Bản. Hầu như những cái nhà hàng cơm hoặc là sushi luôn luôn có những món này. Khoai sẽ ăn thử nha. Hơi mặn, trứng cá thì nhuyễn, rồi mình cảm giác như nó tan trong miệng mình vậy á, nhưng mà mặn quá. Cơm này người ta có bỏ vô đây một xíu bo bo, giống canh khoai mỡ thật sự. Đây là món tráng miệng, một loại mochi có một xíu bột đậu nành. Nó dẻo, nó dai dai. Xong, giờ mình sẽ tính tiền và mình đi ăn quán tiếp theo ở gần đây. Yep. Arigatou gozaimasu. Thank you. Wow. Ôi, được giải thoát rồi. Ở ngay cạnh cái quán thịt nướng lúc nãy, mọi người sẽ thấy có một cái quầy bán candy apple, là một cái loại táo người ta bọc đường, xong rồi ăn thì mình sẽ xếp hàng nhiều lắm. Đây, táo bọc một cái lớp đường bên ngoài thôi. Khoai nghĩ là mình sẽ bỏ qua cái tiệm này để mà đi thẳng qua bên kia. Thời tiết hôm nay xấu thật sự luôn, cứ mây mù mờ mờ, xong rồi còn mưa lâm râm lai rai nữa. Được một cái là không lạnh lắm. Cái chỗ Khoai đang đi là cái phố Takashita. Con đường Takashita là một cái con đường mà mua sắm với lại cũng nhiều món ăn vặt lắm. Nhưng mà chỗ này thì không quá nổi tiếng đâu. Con đường này cũng nhỏ nhỏ xinh xinh à, nên sẵn đi ngang qua Khoai đi băng vô luôn. Ở trong đây cũng có một cái tiệm bán đồ ngọt nổi tiếng, nên là Khoai sẽ ghé nằm ở góc bên kia. Với lại có một cái nơi đặc biệt trong con đường này chính là một quán cà phê chó Shiba. Có mấy em chó Shiba dễ thương rồi, kiểu nhìn rất là muốn ôm luôn á, nên lát nữa Khoai sẽ qua đó chơi với mấy em đó luôn. Ở con đường này mọi người sẽ nhìn thấy nè, rất nhiều màu sắc. Bên đây là một cửa hiệu dâu tây, còn bên đây là một cửa hiệu lấy chuối làm cảm hứng. Ôi là trời, rất nhiều quần áo được bán ở đây và rất nhiều cửa hiệu màu sắc. Đây là những đôi giày mà Khoai thấy đế cao khủng khiếp. Ai mà thích mang giày đế cao thì có thể ghé tiệm này. Mấy anh em siêu nhân luôn. Khoai sẽ đi thẳng lên trên kia, quẹo trái sẽ là tới cái tiệm bánh ngọt đó rồi. Ơi, ở đây là chuyên bán kem hay gì nè? À, không phải, bán đồ chơi thôi nhưng mà ta để cái kem như vậy. Khoai nghĩ con đường này mấy bạn trẻ sẽ rất là thích. Còn cái tiệm này mới ghê nè, bán đồ ngọt, kẹo các kiểu. Ai mà mê kẹo thì có thể ghé qua đây để mà vô trong đây. Toàn con nít thôi, hình như là mình vẫn còn con nít đó. Cái bánh này hả? Hả? Cái bánh này không? Đúng rồi, người ta đang ăn nè. Giờ thì Khoai sẽ đi vô trong cái cửa hàng bánh này để mà mua. Mọi người sẽ nhìn thấy mấy cái bánh su có hình thù rất là dài, nhìn như là churros vậy đó, nhưng mà thật sự nó là bánh su á. Ở phía bên này thì người ta có một cái máy bơm kem vào trong cái bánh su này. Wow, vì nó dài á nên phải là một cái máy bơm kem chuyên dụng, cũng dài luôn, bơm từ dưới lên trên, nhìn nó hơi kỳ kỳ nhưng mà cũng khá thú vị. Thật sự đứng trong cái tiệm này á, cái mùi hương của bánh su nó làm mình kiểu bị mê luôn á. Thơm mùi bơ, mùi sữa và mùi bột được nướng thơm lên.
Khoai thấy ở đây hả, rất là nhiều khách nước ngoài ghé đến để mua một cái loại bánh su của vùng Hokkaido rất là nổi tiếng. Ở Hokkaido thì nổi tiếng nhất là về sữa bò, và Hakodate thì nổi tiếng về bánh su, nên Khoai nghĩ đó là lý do mà cái nhân kết hợp với cái vỏ bánh su của Nhật Bản tạo ra được cái bánh su có mùi vị khác biệt so với bánh su khác ở những cái nước châu Âu. Cái hình dáng của cái bánh su này nó cũng dài nữa, nó dài thòn, nó dài 2 cm vậy đó. Ôi, cây kim nó rất là dài luôn á, và người ta còn chuốt nhọn cái đầu nữa, và chỉ đâm vô rất là dứt khoát. Nếu như mà hụt một cái là cây kim nó sẽ đâm lòi ra ngoài, lũng mất cái vỏ bánh su, nó sẽ không còn ngon nữa. Một cái này hả với một cái này. Thank you. Wow, cái này là hương dâu. Còn cái của Nam bên đây là hương sữa kem bình thường thôi. Vỏ ngoài thì nó hơi xốp giống bánh su kem bình thường của mình thôi, nhưng mà nó có mấy cái hộp nhỏ nhỏ này rất là giòn. Kem ở trong thì béo, nó xì kem ra. Em ăn cái bình thường. Cái kem ở trong béo thơm. Mọi người hay nghe được giòn sụp sụp không? Và kem mình đặc biệt là rất là lạnh, nên mình ăn vô mình cảm thấy nó béo mà nó mát mát. Nếu mà nó không lạnh thì Khoai nghĩ là ngán lắm. Mấy cái hộp nhỏ nhỏ này nó mới giòn nè, chứ còn cái vỏ bánh su thì nó cũng xốp bình thường thôi. Vị dâu không ngon bằng mọi người. Khoai nghĩ nếu tới đây thì mình có thể ăn cái caramel hoặc cái vị truyền thống, thấy ngon nhất. Còn dâu này cảm giác mùi dâu giống như mùi dâu bị dập á, cảm thấy không thích vị dâu lắm. Hoặc là siro dâu. Đây chính là tiệm cà phê mấy em Shiba. Mấy em ơi, anh sẽ tới với mấy em đây. Ui, dễ thương quá vậy. Green fee included, nghĩa là mình vô, vé vô thì mình đã có một thức uống bao gồm rồi. Đúng đâu? Ủa, không được dùng đèn flash. Camera thì ok, không có được dẫn thú cưng bên ngoài vô luôn. Ở cái khu phố này mọi người, mình đi lên lầu mình vẫn nhìn thấy rất là nhiều cửa hàng. Ủa, nó kêu là nếu bạn có vé thì hãy xếp hàng ở đây. Mình chưa có vé mấy đứa ơi. Hiện tại cũng rất là nhiều người xếp hàng. Không thể nào tin được mấy anh chó này lại thu hút như vậy. Giá vé có thấy ghi là 900 yên cho người lớn, 700 yên cho con nít, là khoảng 160.000. Đáng lẽ cái này hả là tính vé cho mấy em bé con nít đồ gấp đôi người lớn mọi người. Tại vô hả là con nít thường nó sẽ quậy cắn nhéo mấy em chó nhiều hơn, còn người lớn mình chỉ vô nựng và ôm mấy em chó thôi. Nên đáng lẽ phải tính tiền người lớn rẻ hơn con nít. Ô, đi sold out, ticket sold out. Bán hết vé rồi. Rồi xong. Ô, dễ thương quá vậy. Ôi là trời. Hello em. Ủa, sao Em này giá là 605.000 yên, là 120 triệu. Sao em mắc quá, sao tiền đó anh rước em về 120 triệu luôn. Trời ơi, cho đờ miếng coi. Mắc quá vậy. Ở trong con đường này mọi người sẽ nhìn thấy rất là nhiều người cầm cái bảng nho nhỏ kiểu giống như dẫn tour và lôi kéo mình đi theo những cái tour này tour kia. Thì Khoai nghĩ là mình đừng nên đi theo, tại vì ở trước cái đường vô con đường này thôi là có mấy anh cảnh sát mà anh đã ghi một cái bảng tiếng Anh là đừng đi theo những người dẫn tour ở trong con đường đi bộ này. Cho nên là Khoai nghĩ là có cái vấn đề gì đó thì mấy anh cảnh sát anh mới ghi cái bảng đó. Nên gặp mấy ông đó thì mọi người nhớ tránh ra nha, đừng đi theo, nhiều khi là nó sẽ có tỷ lệ rủi ro cho mình. Chỗ mà Khoai đang đi mọi người sẽ thấy rất đông đúc và rất là nhiều các bạn trẻ, gọi là Shibuya. Đây là một cái khu vực rất là nổi tiếng và nhộn nhịp, nhất là các hoạt động mà về đêm và giải trí mua sắm. Hầu như nếu mọi người muốn tìm những cái gì đó về đêm, ăn uống hoặc là vui chơi về đêm thì nhớ ghé qua khu này. Có một cái giao lộ rất nổi tiếng mà người Việt Nam mình hay nhìn thấy đó là một cái giao lộ mà rất là nhiều người đi bộ băng qua đường một lúc.
Và lát nữa Khoa sẽ đi qua bên đó để mà ngắm dòng người đi qua đi lại. Ê, có mấy chiếc xe dễ thương, mọi người ta chạy ngoài đường luôn. Vui vậy. Cái chị chạy màu tím là ngầu nhất luôn á. Tiệm này lại là một tiệm nằm ở dưới hầm. Mình sẽ đi xuống dưới đây, như một cái hàng người đang xếp hàng ở dưới. Trong đây có mấy cái tiệm này mọi người có thể nhìn nè, người ta bán đồ Sida second hand á, mình có thể tới đây mình vô mình coi thử. Khoa thì Khoa nhìn ở ngoài, Khoa thấy cái phong cách hơi khác so với những đồ mà Khoa hay mặc á. Tương tự tiệm lúc nãy mình đứng xếp hàng, người ta cũng để sẵn cái menu cho mình nhìn ở đây. Mọi người có hình dung được món ăn ngày hôm nay của mình chưa? Giống như một cái núi lửa, có một cái trứng ở trên, có hai phần, một bên này thì mắc hơn, một bên này thì rẻ hơn. Bên đây là người ta ghi là thịt bò Wagyu, còn bên đây thịt bò thường. Nếu mà một cái phần bò bình thường tiêu chuẩn là 1.700 yên, thuế nữa là 1.870 yên. Nhưng mà nếu mà mình muốn ăn nhiều thịt thì mình có thể kêu cái phần lớn dưới này là 2.600 yên hoặc là 3.300 yên, gấp rưỡi hơn, gấp đôi thịt. Còn bò thường ở đây thì cũng tương tự nhưng mà giá rẻ hơn. We have 3 people. Yes. Japanese beef. Ok. Ở bên trong mọi người sẽ nhìn thấy cái không gian cũng nho nhỏ giống như nhà hàng ban đầu mình đi. Mới vô là mình phải thanh toán tiền trước thì mình mới được vô ngồi. Wow, tính tiền trước khi ăn luôn nha bà con cô bác ơi. 3 tô mà hôm nay mấy anh em khoai ăn là 7.070 yên, là khoảng 1.3 triệu tiền Việt Nam. Ok, thank you so much. Ba anh em sẽ cùng nhau ngồi ngay cái quầy bar này. Cũng hay, ngồi ở đây thì Khoa sẽ nhìn được mấy chú đầu bếp đang làm việc. Thịt bò mọi người sẽ nhìn thấy đang được nướng ở trong cái tủ trong kia, nguyên một cái tảng thịt lớn. Và sau khi nướng chín xong thì sẽ có một anh bên đây, anh sẽ dùng cái máy này cắt mỏng thịt bò ra thành từng lát mỏng. Khoa ngồi ở góc bên đây nên sẽ không nhìn thấy được cái cách miếng thịt cắt ra sao, nhưng mà chắc chắn nó sẽ rất mỏng khi dùng cái máy đó. Bên đây có một anh đầu bếp, anh sẽ đeo bao tay vô và anh sẽ bắt đầu công việc. Một chén cơm đã có sẵn, múc một xíu sốt chan vào trong cơm và anh sẽ bắt đầu công việc trang trí cái miếng thịt bò đó biến thành những cái tô thịt bò hình núi lửa. Mọi người sẽ thấy ảnh cuốn lại để hình giống như cái núi lửa, để có một cái lỗ tròn chính giữa chừa ra. Thịt bò sau khi nướng xong đã được cắt rất là mỏng. Phía bên đây thì có một anh đang lấy lòng đỏ trứng gà riêng ra. Tất cả đều theo một cái quy trình từ phải qua trái. Anh đang chan một cái loại sốt làm từ táo và hành tây, hành baro. Một cái lòng đỏ trứng thì để lên trên. Thêm một xíu bắp cải luộc để trang trí. Một xíu mayonnaise. Vậy là hoàn thành đồ ăn ngày hôm nay. Mọi người sẽ thấy nét tương đồng giữa tiệm này và tiệm đầu tiên mà mình ngồi ăn, đó là không gian quán cũng rất nhỏ, chỉ gồm một quầy bar tầm khoảng 6-7 khách và 2-3 cái bàn nhỏ bên kia tiếp được thêm khoảng không tới 10 khách. Thành ra là mình đến đây ăn thì mình phải đợi người ta ăn xong ra rồi mình xếp hàng đợi người ta ăn xong mình mới vô. Cho nên là và không hiểu đó là do mấy cái quán nổi tiếng ở Nhật Bản người ta cố tình làm nhỏ nhỏ như vậy cho ấm cúng hay là cho có cảm giác phục vụ theo kiểu là riêng tư á. Mọi người sẽ nhìn thấy phần ăn rất đơn giản. Có một xíu cream cheese, wasabi, cái muỗng, cái đũa, khăn giấy và một chén súp. Nhìn miếng thịt bò, cái màu nó đỏ như vậy, mình cứ tưởng nó là thịt bò sống đúng không? Nhưng thật ra đó chính là thịt bò đã được nướng chín rồi. Người ta sẽ cắt mỏng ra. Bò này là bò Wagyu của Nhật Bản, xen lẫn giữa mỡ và thịt, mỡ và thịt. Nó giống như là những cái bông hoa đang xen ở trong á, mọi người sẽ nhìn thấy. Chính vì những cái thớ mỡ và thịt đang xen như vậy, nó sẽ tạo nên cái độ mềm và độ béo đặc trưng của thịt bò này. Người ta quấn lại giống như một cái núi lửa và chừa một cái lỗ nhỏ ở trên để một cái lòng đỏ trứng, rắc một xíu tiêu, trang trí vào đây một xíu mayonnaise. Trời, giống như núi lửa phun trào vậy đó. Mọi người sẽ nhìn thấy người Nhật người ta hay ăn thịt bò, ăn lẩu á, nhúng thịt bò tái hoặc thịt bò nướng, bỏ chấm vô cái lòng đỏ trứng. Thì cái món ăn này cũng tương tự như vậy thôi, chỉ có điều cách trang trí nó khác làm cho cái món này nhìn nó hấp dẫn hơn thôi. Dung nham sẽ phun trào ra. Rồi khi mà dung nham phun trào thì mình sẽ trộn, gỡ một miếng thịt mỏng lên, nhìn như một cái cánh bông hoa hồng xếp so le nhau. Thịt này rất là mềm. Khi ăn thì mình phải cho thịt bò này được nhúng vào trong cái phần lòng đỏ trắng. Một xíu wasabi
Rồi. Thịt bò mềm, béo. Cảm giác mình không cần phải dùng lực để nhai luôn. Cái lòng đỏ trứng nó cũng béo luôn. Món này chỉ dành cho những người nào mà có thể ăn được lòng đỏ trứng sống. Tôi nghĩ là nếu mà ai không thích vị béo quá nhiều thì nên kêu cái thịt bò thường. Còn cái thịt bò Wagyu của Nhật thì nó nhiều mỡ hơn so với bình thường rất nhiều. Ở dưới này mọi người có thể nhìn thấy cơm nè. Cơm đã được xếp ở dưới đây. Mình Khoai kêu cái phần ít cơm nhất nhưng mà nhìn cũng nhiều ha. Bây giờ thì Khoai sẽ lấy cái miếng thịt bò ở dưới. Tại vì ở dưới nó thấm đẫm sốt hơn. Nè, ở trên nó ít dính sốt. Khoai sẽ thử cắn một nửa để cho mọi người cảm giác được độ mềm nha. Mềm xỉu, giống như tan được trong miệng nhưng mà vẫn quá béo. Cái sốt táo nó có hơi cái vị chua nhẹ ngọt ngọt, nhưng mà cái độ béo của cái mayonnaise nó làm cho món này nó béo lắm luôn. Con nghĩ là ăn chung với cơm sẽ đỡ béo hơn. Đúng là có cơm vô đỡ ngán hơn. Cái phần của Khoai á, là phần thịt thêm, cho nên mọi người nhìn nè, thịt nhiều lắm. Người ta cuộn từng lớp mỏng mỏng. Trời ơi, nhưng mà khi Khoai gỡ ra thì nó xấu quắc, xấu banh vào lòng luôn á. Khoai sẽ bỏ wasabi vô nhiều một chút, tại vì Khoai thích mùi wasabi. Ở cơm chính giữa vô và mình cuốn miếng thịt bự này của mình lại. Ôi là trời, phía dưới miếng thịt bự là một đống miếng thịt bị bể. Và nhà hàng này thích hợp cho những ai mà mê thịt bò. Còn nếu mà mê rau như Khoai thì thật sự mà nói ít rau quá. Phía trước mặt Khoai chính là giao lộ Shibuya, một trong những cái nơi mà rất nổi tiếng ở khu Shibuya. Mọi người sẽ nhìn thấy rất nhiều người đang cùng nhau đi qua đường cùng một lúc. Nơi này chính là nơi mà Khoai thấy là người ta hay sử dụng cái cảnh mà bà con đang đi qua đường á để mà diễn tả cho cái việc mà đi bộ của người Nhật Bản. Giờ Khoai sẽ đi chung với tất cả mọi người để đi băng xéo ở bên kia đường. Sao chưa ai đi hết vậy? Để mọi người đi trước mình đi theo. Thật sự thấy nó cứ kiểu giống như là mình đi qua đường bình thường thôi, không có gì quá đặc biệt, nhưng mà ai cũng cầm điện thoại lên để quay phim lại hết. Mọi người có thể thấy bên kia có một nhóm khách đang quay phim luôn á. Ôi, ai cũng quay phim chụp hình á. Sao vui vậy? Cháu đi trẻ hồi quá. Hi. Lần đầu tiên Khoai thấy đi qua đường, nhưng mà mọi người không thật sự có mục đích qua đường á, chỉ là đi qua đường giống như là để trải nghiệm và để coi cái cảm giác đi qua giữa cái giao lộ nổi tiếng đó ra sao. Sao có nhiều người còn dừng lại chụp hình giữa ngã tư ngã năm nữa. Ôi là trời. Khoai vừa mới vô mua chai nước ở trong cửa hàng tiện lợi. Mấy đứa em Khoai đang xếp hàng ở đây. Nước này, để vô được tiệm này Khoai nghĩ chắc phải xếp hàng cả 45 phút là ít á. Còn khoảng 20 người nữa mới tới. 3 vị khách vừa rời đi. Đó là cơ hội cho chúng ta để được vô trong, nhưng không biết khi nào. Trời thì mưa lâm râm và nãy giờ đợi được 25 phút rồi. Hôm nay thật là sai lầm khi chúng ta không có một cây dù cầm theo. Khi hai người này rời đi, hai bạn này dời qua là lúc mình có thể nhét đít mình xuống cái ghế này. Thật là hạnh phúc. Đã đứng quá lâu và sau lưng Khoai cũng có nhiều người đang đợi. Ở đây người ta có cho Khoai cái menu trước để xem qua đồ ăn. Thì cái món mà đặc biệt nhất ở đây là cái Yamamoto Yaki nè. Yaki là nướng, Yamamoto là cái củ khoai từ á. Khoai từ của Nhật á, nhất ở Việt Nam mình gọi là khoai từ. Thì thay vì dùng cái bột thì người ta dùng cái khoai từ. Còn bên đây là Okonomiyaki, là cái bánh xèo Nhật mà mình hay ăn ở Việt Nam á. Thì mình sẽ kêu cái này vào một cái phần khoai từ này.
Khoai được ngồi ở trong góc. Ở đây có một cái chảo nóng để mà cái bánh xèo của mình á, okonomiyaki của mình để lên đây thì nó vẫn nóng và mình có thể tiếp tục ăn mà nó không có bị nguội đi. Ở phía bên hông này có cái khe hút khói mọi người, chứ không nó bốc vô là cả cái nhà hàng sẽ hửi mùi khói. Nhà hàng này thì thiết kế đúng kiểu phong cách của Nhật. Quán cũng nho nhỏ xinh xinh thôi. Ở trong đây sẽ có khoảng tầm 30-40 khách là cùng. Khoai thích ngồi ngay quầy nó ghê luôn á, nhưng mà vì đi nhóm đông 3-4 người thì mình phải đặt bàn trước. Chứ nếu không đặt trước thì cũng khó có chỗ trống ở ngay quầy đó lắm. Dạ mai mốt. Oyster. Oh. Oyster. Wow. Cái bánh khoai từ hào. Thank you. Còn đây là nhân mực. Wow. Ở phía trên mọi người sẽ thấy cái này chính là cá ngừ bào. Ok, thank you so much. Anh kêu là phải ăn liền bây giờ. Cái chảo này rất là nóng mà mình phải sắn ra ăn, Su sắn phụ Su không nó khét mất á. Giờ thì Khoai sẽ sắn ra nha. Cái phần mà khoai từ á nó dính vô trong cái mặt chảo, nó cháy nấm nám ở đây. Khoai sẽ thử nó. Có bắp cải gấp chung. Thật ra cái món bánh xèo Nhật này thường ở Việt Nam mình ăn á là làm từ bột mì. Nhưng mà ở đây quán này có một cái cách làm khác là người ta lấy cái khoai từ, xong người ta thay cho cái bột đó, người ta trộn vô bắp cải và áp chảo nó, cho nên khi ăn thì mình sẽ cảm giác được khoai từ là một cái nguyên liệu mới. Khoai từ nó sẽ hơi nhớt nhẹ. Còn đây là con hào mập lù. Con hào nó tươi, nó béo. Thật ra là chỉ có 4 con hào thôi thì 3 đứa sẽ lẻ một con, nên mình xin phép ăn con hào lẻ này. Múp rụp luôn. Nóng quá. Đó chính là cảm giác hạnh phúc của việc mỗi người khẩu phần một con, mình được nhiều hơn. Mình được ăn 2 con gấp đôi người ta. Ở đây có một miếng mực nè. Và phải sẽ kẹp chung với lại bánh xèo. Mực dày. Khoai thích cái bánh hào không? Là bánh hào nó béo, nó ngậy, nó cháy xém xém. Nhìn vậy thôi, nhiều khi lại là phần ngon nhất. Không thèm sắn được luôn, nó dai quá. Ăn luôn miếng này. Bà nội khoai từ bả, khi mà bả được nướng lâu á, cái bả bắt đầu dai lại, xong rồi có thêm một xíu giòn nhẹ. Anh đang trộn bắp cải, bột và trứng thành một cái hỗn hợp. Thank you so much. Cái cá ngừ khô á, người ta bào mỏng ra, nó nhìn giống như mấy tờ giấy. Nếu mà để ý nè, Khoai để im camera nè, thì mọi người sẽ thấy nó sẽ nhúc nhích nè, cảm giác giống như là nó đang động đậy, nên người ta bào lên trên đồ ăn nóng á, cái hơi nước bốc lên thì cái mấy con cá ngừ nó nhúc nhích nhìn thích lắm. Bánh này được cái á, là Khoai thấy tiệm này người ta làm ít dầu, nhiều bắp cải, nên cảm giác mình ăn mình thấy nó cũng tốt cho sức khỏe. Trời ơi, mẹ trứng này mày cứ dính hoài. Ôi, em tôm đã xuất hiện. Xin phép sắn em tôm vào trong mâm của mình. Nào, Khoai sẽ gấp miếng tôm nha, miếng bắp cải, cá ngừ bào cho nó thơm. Mọi người sẽ cảm giác giống như là mùi cá khô ở Việt Nam mình vậy, nhưng mà nó ít nồng hơn. Tôm thì giòn, nhưng mà thật ra Khoai nghĩ tôm này là tôm đông lạnh đó. Bánh xèo Nhật ở đây người ta gọi là okonomiyaki. Okonomi có nghĩa là tất cả mọi thứ, kiểu như từ nghĩa là thập cẩm á mọi người, gần giống như vậy, muốn ăn gì cũng được. Còn yaki có nghĩa là nướng. Thôi và nó rớt vào trong cái dĩa lại. Nếu mà mọi người á biết được cái thời gian chính xác mình tới đây ăn thì mình có thể gọi điện cho quán để đặt trước. Mình ngồi ngay cái quầy mà bếp kia, mình ngồi coi mấy anh đầu bếp vừa làm mà mình ăn phía trước mặt luôn thì nó sẽ thú vị hơn. Nhưng mà ngồi đây cũng được. Giờ Khoai sẽ tiếp tục ăn bữa ăn của Khoai. Nếu mà mọi người thích clip này thì nhớ bấm like, bấm đăng ký, ủng hộ Khoai nha. Hẹn gặp lại mọi người ở những tập sau. Bye bye. Chào tạm biệt mọi người, mình là Khoai. Nhớ bấm đăng ký để xem thêm nhiều clip về du lịch và ăn uống của mình mỗi tuần nha.